Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Văn Long Gaming. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục quay trở lại phần 2 của game Top của Battle Game. Đây chính là cái tựa game này. Trước mình có làm phần 1 rồi. Và hôm nay chúng ta sẽ chơi tiếp của phần 2 này nhá. Chúng ta đã vào game rồi. Thì mình nói lại qua một chút cách chơi game này thì đơn giản, quá đơn giản. Cái game chỉ cần xây các cái nhà này, một cái nhà để ra vàng này, một cái nhà để ra lính này, và để có lính thì trước tiên chúng ta phải có vàng rồi. Và chúng ta sẽ nâng cấp nhà bằng cách hết sức đơn giản là chúng ta mệt cứ ghép hai cái nhà cung cấp với nhau thì chúng ta sẽ lên được cấp 2. Hai nhà cung cấp 2 thì sẽ lên được cấp 3 và hai nhà cấp 3 thì sẽ lên được cấp 4. Quá easy luôn. Rồi, và đây là các nhiệm vụ này, chúng ta sẽ nâng cấp kiểu mệt một cái level 5. Check qua một chút các cái Đấy, bây giờ chúng ta sẽ làm nhiệm vụ là nâng cái level barrack. Đây barrack là cái level 1 này. Bây giờ mình sẽ tìm cái barrack nữa. Anh em build cái barrack nữa. Đó, build cái barrack. Nâng cấp này. Đó, đây là level 2. Đó. Đây là level 3, đó, đơn giản. Đây là barrack level 5 rồi, mình sẽ cần cái barrack nữa anh em. Chỗ để xây rồi. Đấy, mình có một cái level 4 rồi, level 3 đi. PC vậy. Giờ mình có hai cái level 4 rồi này. Rồi, level 4 này. Ghép hai cái level 4 này. Bây giờ chúng ta sẽ ghép hai cái level 5 này với nhau nha. Đấy, một cái level 5 này. Đó. Đó. Thì mình đã có một cái nhà level 6. Easy đúng không? Và nhà level 6 thì nó sẽ build ra được các cái lính này. Lính cưỡi xe như này. Đó. Bây giờ chúng ta đi đánh nhau nhá. Phải trừng phạt các thế giới nữa cơ. Lác thế. Rồi. Muốn nâng cấp tướng là chúng ta sẽ mất tiền đấy.
tranh thủ bạn qua đã. Được bao nhiêu quả này. Tôi nhận được bao nhiêu quả luôn. Rồi mình sẽ mở được một cái free này. Thì cái trong sẽ bị nâng cấp rồi. Với có cái này thì mình có thể xây được các nhà cấp cao hơn đấy, không phải xây ghép nữa. Đó. Để chúng ta sẽ mở lên level 11 các kiểu. Mấy cái nhà mua thì mình mất phí. Rồi bây giờ mình sẽ build được. Sẽ rồi một cái nét ở đấy đúng không ạ? Rồi chúng ta sẽ đi một cái training này nhá. Rồi bắt đầu. Từ đây speed này này. Skip luôn. Nguyên luôn. Đó. Easy đúng không? Cái này level 20 mới mở được. Rồi. Ta cũng sẽ tăng vào. Đấy, có thể xây được các cái nhà mới này. Xây 2 cái bình bot. Cái nhà đơn giản quá. Sẽ tăng không có khủng rồi. Cấp chiến binh đấy không? Thì tôi nhớ tôi có một cái xe tăng nữa đây. Cái xe tăng này khác nhau. Zephyr là cái gì? Không biết Zephyr là cái gì. Rồi chúng ta sẽ tăng nhiệm vụ defeat the boss nha. Quá. Đánh nhau cái gì nhỉ? Đánh thằng này đi, là level 8 rồi.
Mình level cao hơn. Ui, mình level 5 không ạ? Mẹ ơi, có đánh được nó không? Chắc thì ăn được nó level 8 rồi, mình level 5. Mình win sao? Arena. Ui, mới tin này. Mình có đẹp là gì? Đánh nhau rồi. Nhiều chữ phụ quá không? Mình sẽ về mình xây cái level 6 nữa. Sao thôi nhỉ? Đây, cái nhà này. Level 7 rồi. Nhiều thứ quá nhỉ. Cách là 20 cây. Căn cứ này. Cái nhà mày nó xảy ra xe này à? Đây, đây rồi. Tiền thì cũng làm sao phải đánh nhau chứ. Cho thì mình chiếm được cái đất rồi đấy.
xa rồi. Cái này nhà thuế không ạ? Có sự bắt tay gì đây? Có gì? Cho mình đánh cái nhà này không? Kéo con gì đánh nhau đi. Cái này được phi không ạ? Đây dân cư đã. Đóng vào. Xem cái nhà mới cho lên level cho mở mấy cái nhà này không ạ? Chung các nhà tôi xây hết. What? Ôi chúa nhỉ. Thôi, hôm nay chơi thế thôi. Tôi sẽ hẹn các ông một video khác. Xin chào các bạn nhé.